Sorry cô, busy quá. Hey, you come home late today, Misna? Yeah. Oh, I suppose that we have a lot of customer. Ít bữa nữa đổi giờ nên học trễ. Ah, okay. Ở bên Misna bây giờ là đang là chuyển giờ lại sang giờ cũ hay là thế nào đấy? What is that? I'm not sure. Mai mốt là học trễ 1 giờ. Là bây giờ 9:30, mai mốt chuyển lùi lại 1 giờ là 10:30. Okay. 10 Là rưỡi. 10 rưỡi là giờ 10 10 rưỡi là giờ Việt Nam hay là giờ bên Misna đấy ạ? Mỹ. Okay. Bây giờ là bằng giờ Việt Nam. Right? Bên Việt Nam là Yes. mai mốt là lên 1 giờ. Là bên này 10:15 học, là bên đó 9:15. Okay, yes. Oh, you told me before that the hour changed during the summer, right? Okay. Yeah. Every 6 months. All right, a little bit confusing, but yes, so. All right, that's good. Với cả Messina nói là hình như là tuần sau là mình mới có một buổi nghỉ đúng không Messina? Is that it? Next Saturday or next Friday? Ngày 16 hả? Ngày 16 là đúng ngày thứ mấy ta? Thứ bảy, đúng rồi, ngày 16 nghỉ. Okay. Ngày 16 nghỉ là ngày thứ mấy mới về ta? Tối thứ ba về. Nếu mà 16 của bên Messina là 17 của bên em á. Right? Yeah. Thứ bảy, dạ. Okay. 16, thứ hai cũng nghỉ nữa. Là tối thứ tư bên này học lại và ngày 20 học. Yeah. 20. Ngày 20 học. Ok, ngày 20. Thế là mình sẽ nghỉ 2 buổi đúng không ạ? Yeah, Is that 2 lessons? 16, 18. Right? Yes. Là bên đó 17, 19. Nếu mà bên em là 17, 19. Nếu mà bên em là 17 Messenger thì là cái hôm thứ bảy đấy là của em là hôm chủ nhật mất rồi. Tức là cái hôm 16 của Messenger của là em là hôm chủ nhật rồi á. It's already my Sunday. Yeah. Yeah, là thứ sáu vẫn còn học. Yeah, ngày 15 vẫn còn học. Ừ. Tối thứ bảy đi. Đúng rồi, ngày thứ sáu vẫn còn học. Vậy là mình chỉ nghỉ có một buổi thôi đúng không Messenger? Ngày thứ hai. Yeah. Alright. Thứ Tối thứ ba về. hai. Thứ ba về, thứ tư học. Tối thứ tư học. Alright, that's good. Vậy là mình chỉ học đúng một buổi thôi đúng không ạ? Yeah, đúng rồi. Yeah, sure, no problem. Okay, so let's get back to our lesson today. Let's see what we have.
All right, that's good, Miss. So today we will move on with the last lesson of Unit 8. So, along Unit 8, we learned about shopping for clothes. So Lesson 4, we will discuss clothing do's and don'ts. All right. So what do you think of when I say do and don'ts, Miss Nina? Clothing, you know, but do's and don'ts. So what does it mean? Làm và không làm hả? Yes. So we talk about something we should do and something we shouldn't do, especially when we wear clothes. All right, that's good. So we have our reading today, a very interesting reading. All right, so we'll talk about some clothing preferences in some countries. But before we read, let's move on to some vocabulary. Okay, so listen up. First one, I have some of the word here. The first one is formality. Vậy ví dụ nha, Messina đi we go to the party, right? Mình đi đến các cái bữa tiệc mà wedding chẳng hạn, wedding party. Okay, we normally will wear formal clothes. Chúng ta thường sẽ mặc formal clothes, gọi là gì đấy ạ? Formal. What do you think? Formal clothes. All right, Messina thử đọc cái definition của em nha. So Messina, can you read it for me? For special event when casual clothes are not okay. Yep. So formal means special events when casual clothes are not okay. You have to wear formal. So what does it mean, formal? Giống như áo quần đặc biệt hơn. Yep, that's right, isn't it? Nó giống như là mình sẽ ăn mặc một cách trang trọng, trịnh trọng. Alright, so we have formal. Từ khi nào mình nhắc đến cái từ formal có nghĩa là mình nói một cách trang trọng. Nói về quần áo này, nói về ví dụ như cách ứng xử, hay là mình nói về cách nói cũng gọi là formal. Formality đó là nghĩa là gì? Formality nó chính là danh từ của cái từ formal. Formal này là tính từ Messina nha. Formality cũng là sự trang trọng. Đấy. Hoặc là trịnh trọng, trang trọng gì đấy tùy trong từng trường hợp. Đấy. Và cái từ đối ngược với nó, the opposite of this word is casual. Casual thường là phổ biến, thoải mái, thì formal sẽ ngược lại với nó. Casual là không trang trọng hả? Yep, right. Giống như mình hay nói là casual clothes đấy ạ, quần áo mà thoải mái. Right? Or we have another word for it. For everyday events when casual clothes are okay. Vậy thì chúng ta có hai cách. Một là chúng ta nói là casual. Hai là chúng ta nói là informal. Đấy. Chúng ta có tiền tố in nha. Giống như là đắt là expensive thì không đắt sẽ là inexpensive. This one, informal. Right? It means casual. Yeah. Alright, now next one, cái này mình đang nói về clothes nha, nên là thường là người ta đang nhắc đến quần áo. Nhưng mà trong các cái hoàn cảnh giống như là mình nói này, mình viết văn này, hay là mình quần áo hay gì đấy cũng được, mình có thể sử dụng từ này. Không trang trọng. Yes. So, for example, I can say that, Missina, you don't have to wear informal clothes when you go to work, right? You can wear casual clothes, right? Now, next one, Missina. How do we say this word? If we base on the pronunciation?
Nếu mà dựa vào cái phiên âm thì Messina sẽ đọc từ này thế nào ạ? Chúng ta có đầu tiên là Ờ, âm nha. ờ, pro price That's good. Appropriate. appropriate. That's good. All right. Appropriate means socially correct. Có nghĩa là phù hợp. Social là xã hội. Vậy thì phù hợp với xã hội có nghĩa là phù hợp với tiêu chuẩn của xã hội đưa ra. Đấy, có nghĩa là phù hợp nói chung. Appropriate. For example, we don't wear white when we go to the funeral. Chúng ta không mặc đồ trắng khi chúng ta đến đám tang. Hay là chúng ta đến lễ tang của một ai đó thì gọi đấy gọi là appropriate, phù hợp. Vậy thì chúng ta sẽ có cái từ ở ngay phía trên, appropriateness là sự phù hợp, nó chỉ là danh từ của từ này thôi. It's the same. Right. Và ngược lại về nào, opposite of appropriate, Messina, what is this? Inappropriate. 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 Yep, inappropriate. Đấy, không phù hợp. Vậy thì phù hợp và không phù hợp này dùng cho hoàn cảnh nào cũng được. Ví dụ giống như em nói quần áo không phù hợp hay là chúng ta làm một cái hành động gì đó không phù hợp. Yep. We do something that is inappropriate. For example, we wear short clothes when we come to the temple or the pagoda. Mặc quần áo ngắn khi mà vào chùa, vào đền các thứ đúng không ạ? Thì gọi là inappropriate. Đấy. Right. Next one, listen nào. Do you know this word? Strict. Strict. For example, I say the teacher is very strict to the students. Cái từ strict này Miss Anh nhìn thấy bao giờ chưa? Strict. Khi mình nói là strict, mình có nghĩa là nghiêm khắc nha. Vậy thì cái strictness ở đây có nghĩa là cái sự gì ạ? Cái độ nghiêm khắc. Nghiêm khắc ở đây là gì? Đấy, nghe thì có vẻ hơi lạ nhưng bây giờ Miss Anh sẽ cùng xem với em nha. Mình sẽ có từ đầu tiên đấy là liberal. Đọc giống như viết luôn, liberal. Without many rules for appropriate dress. Không có quá nhiều những cái nguyên tắc cho những cái gì ạ? Thể loại quần áo phải mặc. Right. So, without rules. So, you can wear anything you want, whatever you like. We call it liberal. Tự do phóng khoáng. Liberal. Right. Close, saying anything, nó giống như appropriate và formal, mình có thể dùng trong rất nhiều trường hợp. Ví dụ như là mình nói là quyền tự do được nói chẳng hạn, cũng có thể gọi là liberal. Without many rules, no rules actually. And opposite to liberal. Yes, Miss Duck? Từ này cũng là tự do hả? Yeah, đúng ạ, tự do phóng khoáng. Mình sẽ hiểu là kiểu no rules, không có nguyên tắc nào cả. Liberal. Tự do ngôn luận mình dùng cái từ này được không? Yes, Miss Duck. Được ạ. Bởi vì cái từ này là tính từ nha, nên là mình có thể dùng trong cái hoàn cảnh đấy được. Ngôn từ là sao? Tự do ngôn luận. Liberal. We can say liberal saying. Mình hay nói là ví dụ mình có thể có quyền được nói gì đấy saying theo một dạng ấy nha. Yeah, we can say liberal saying.
It means tự do ngôn luận hả? Yep, trong trường hợp đấy mình cũng có thể nói như vậy nha. Hoặc là liberal quotes. Okay, that's it. Quotes ở đây là như kiểu câu nói ạ, thì mình có thể dùng như thế được ạ. Skip. Alright. And opposite to liberal, và ngược lại với liberal nha. With more rules means we have something that we have to follow. We call them conservative. Vậy thì tự do phóng khoáng rồi thì đối ngược lại sẽ là gì mới nào? Conservative. Không tự do. Yep. Alright. Or we can say có nhiều trường hợp nha thì nó sẽ là bảo thủ. Hoặc là không tự do nếu mà nhẹ nhàng hơn cũng được. Bảo thủ. Hoặc là khép kín, cũng gọi là conservative. Right? So it depends. Ví dụ như nói về văn phong chẳng hạn thì có thể nói là khép kín. Đấy. Còn nếu mà nói về tính cách thì có thể nói về là bảo thủ, conservative. Còn nếu mà nói về quần áo thì có thể dịch là kín đáo. Đấy. Nói chung là nó sẽ tùy từng trường hợp mình có thể đặt nó. Conservative. Cái từ này khó đọc hơn. This one mới nào. Conservative. Mình sẽ thấy cái âm đầu tiên là âm ơ nha, và cái âm này cũng là âm ơ, nên là mình sẽ đọc rất là nhẹ thôi. Conservative. Yep. All right. So let's repeat again this word. All right. First one we have Formal. formal. Yep. Next one. Informal. Pro. Appropriate. Appropriate. Inappropriate. That's good. Liberal. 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 Conservative. Yep. Conservative. Conservative. That's good. All right. Và chúng ta cũng có một số những danh từ như là what is it, Miss Nat? Formality. Yeah, formality. Next one. Appropriateness. Yeah, appropriateness. Appropriateness. Strictness. Strictness. That's good. Alright. Mình có thể hiểu strictness là nghiêm khắc hoặc là nghiêm ngặt. Nói chung là sẽ tùy trường hợp. Trong trường hợp là quần áo chẳng hạn thì có nghĩa là ý là ở đây là được mặc kín đáo hay không, kiểu như vậy. Yeah. That's good, Miss Nell. So based on each culture, each country, we have do and don'ts in clothing, right? So for example, I think it's going to be a little bit different with clothing in America and Vietnam, for example, right? So now we will see two countries today, Turkey and the United States, America. All right. Do you know which country is it, Ms. Na, in Vietnamese, Turkey? Nước gì đấy ạ? Bây giờ đang nhìn thì quen quen, hồi xưa mình gặp một lần nha, ở một cái bài nghe. Thổ Nhĩ Kỳ hả? Yep. All right, Turkey. So, between Turkey and United States, what are some do and don'ts in clothing? Right? Vậy Miss Na sẽ cùng nghe với em, họ sẽ đọc qua cái bài này nha. Chúng ta sẽ xem là họ nói về cái gì. Let's see. Right? So, travel smart. Read and listen. Travel smart. Okay, you're planning a foreign trip. After you get your passport, reservations, and tickets, it's time to think about clothes. Clothing customs can vary from very liberal to quite conservative. Compare clothing do's and don'ts in two popular destinations.
All right. So they just told us that we are planning for a trip. And when we go to Turkey, for example, we have to take in mind that there are some do and don'ts in clothing. Right? So they say we can do vary from liberal to quite conservative. Vậy thì cái từ vary này Messina sẽ đoán là gì đấy ạ? Vary from liberal to quite conservative. Right? Các cái loại quần áo có thể thay đổi. Right? Vary here means can change. Nó giống từ change Messina nhỉ? This one. Vary là change hả? Dạ, đúng ạ. Nó là động từ nha, thay đổi. Có thể linh hoạt thay đổi kiểu như vậy, biến đổi, change. Đấy, vậy thì ý là các cái quần áo với mỗi phong tục thì sẽ thay đổi, có thể từ tự do phóng khoáng cho đến rất là kín đáo. Đấy, vậy thì chúng ta sẽ xem in Turkey. Right, let's go. Turkey. Pack light clothing for the heat. Even though most tourists wear t-shirts and shorts, Oops, sorry. Read and destinations. Okay. Turkey. Pack light clothing for the heat. Even though most tourists wear t-shirts and shorts, Turkish people usually wear more modest clothes, dresses or blouses with sleeves for women, and short-sleeve shirts and long pants for men. For tourists visiting Turkey's beautiful historic places, casual, comfortable clothing is fine for men and women. If you visit a mosque, however, the dress code is stricter and shorts are definitely inappropriate for both men and women. Women must cover their knees, shoulders, and head, and men must cover their knees and shoulders. Everyone must remove his or her shoes. On Turkey's beaches, on the other hand, anything goes for tourists. Shorts, t-shirts, and sandals or flip-flops are normal for both Turkish people and foreigners. All right, that's good. So, listen up. After we heard about Turkey, do you have some new words in here? Mình có thể có cái từ nào mình chưa biết ở trong đoạn này đúng không ạ? Anything? Yeah, listen up. All right. So, first of all, they said packed like clothing for the heat. Mình biết clothing là quần áo rồi. Pack là gói ghém. Like clothing, what does that mean, isn't it? Quần áo nhẹ nhàng hả? Quần áo nhẹ for heat. That's good. Like clothing có nghĩa là quần áo thoáng khí hoặc là quần áo gì ạ? Mát mẻ. Like clothing for the heat because it's hot in Turkey. All right. And usually people in Turkey, they wear modest clothes. Modest clothes means a little bit conservative, Miss Na. Có nghĩa là gì ạ? Hơi conservative một tí nha. Modest. Right. Modest có nghĩa là đứng đắn. Vậy thì ở đây ý là quần áo thường là mặc rất là nghiêm chỉnh. Đấy, kiểu như vậy. Hoặc là ví dụ cái từ này mình có thể nói về con người. He is very modest. Anh là một người rất là đứng đắn. Có nghĩa là không có cái kiểu như là nói không rồi làm có và nói có làm không. Right, kiểu vậy. So, modest clothes. Đấy, tại sao này? Bởi vì họ thường mặc những bộ quần áo gì? Dresses or blouse with sleeves. Biết Giang còn nhớ từ này không ạ? Sleeves. Dạ, áo phông. No, t-shirt. Áo phông biết là sleeves. Yep. Đúng ạ. Mặc váy và mặc áo với có tay dài với phụ nữ. Khá là conservative. Short sleeve shirts and long pants for men. Và người ta yes, Miss Na. Từ blouse đây là cái nghĩa là gì?
Blouses. Cái từ này bằng với từ shirt nhỉ? Nhưng mà shirt for women. Women. Đấy. Có nghĩa là nếu mà đàn ông nha thì chỉ nói là shirt thôi, nhưng mà phụ nữ thì mình có thêm một cái loại nữa gọi là blouse. Là áo nhưng mà áo cho nữ. Còn nam thì không dùng từ này. Blouse. Đấy. Blouses. Áo dùng cho nữ. Dạ đúng ạ, chỉ dùng cho nữ thôi. Only for women. Đấy. Yep. And then for tourists visiting, với khách tour ấy, thì sẽ dễ dàng hơn đúng không ạ? You can visit with casual, comfortable clothing. Yeah, it's easy. If you visit a mosque, the dress code is stricter. Khi mà visit cái mosque này, thì cái dress code là cái gì vậy mấy nào? What is the dress code? The dress code. For example, when you go to a party, the dress code is black and white. So what does it mean, Miss Na? Đúng ạ. Code là cái mật mã, dress ở đây là cái trang phục mình phải mặc. Alright. Vậy thì dress code có nghĩa là cái gì ạ? Giống như là ví dụ mình đi đám cưới nha, người ta bảo mình phải mặc màu đỏ hoặc màu đen chẳng hạn. Vậy thì đó là dress code. Có nghĩa là cái gọi là gì ta? Những cái bất tiếng Việt mình cũng hay gọi là dress code, giống như là cái trang phục mà mình sẽ phải mặc đến đó, giống như là mọi người. Nó như là một cái ký hiệu mật mã vậy. Tự nhiên em quên mất tiếng Việt là cái gì cả. Tại thường ở kiểu một cái yêu cầu ấy ạ, đúng không ạ? Có nghĩa là quy tắc ăn mặc, đúng rồi, gọi là quy tắc cũng được. Quy tắc ăn mặc, đến đấy mình phải mặc cái gì. For example, go to the wedding party, go to the temple, so the dress code. Đấy, mình có thể gọi là quy tắc ăn mặc. Còn cái từ mosque, visit a mosque. A mosque here. Mosque là một cái nhà thờ, nhưng mà nhà thờ kiểu Hồi giáo biết là nhỉ? Mosque. Yep. Nhà thờ Hồi giáo. Mình đọc là mosque thôi, mình không đọc mosque gì cả. Mosque. Nó phiên âm là thế này. Mosque. Giống như là khi mình nói là temple, chùa ấy ạ, thì mình sẽ hiểu ngay là kiểu Phật giáo. Còn khi nói là mosque thì mình sẽ hiểu luôn là nhà thờ kiểu Hồi giáo. Mosque. So, when we visit a mosque, the dress code is stricter. Bởi vì in Turkey họ có nhiều mosque. Shorts are definitely inappropriate. All right. So, of course, when you go to a mosque, a woman must cover, phải che cái gì đấy này, rồi nam cũng phải che cái gì đấy này. Right. But on Turkey beaches, on the other hand, what does it mean on the other hand, Miss Na? Một tay khác. Yep. Miss Na thử đoán nha. Ví dụ ở trên này nó nói là đi nhà thờ, đi nhà thờ Hồi giáo đúng không ạ? Thì phải cover. Đấy, phải che đậy. Nhưng mà đến bãi biển nha. Anything goes for tourists. Shorts, t-shirts, sandals, flip-flops are normal. Right? Vậy thì opposite and on the other hand, the same. Nó có nghĩa là ngược lại. Opposite. On the other hand là ngược lại hả? Yep, đúng ạ. Khác cái công cụm. Mình hiểu giống như là however ấy ạ. Khác cái cụm đó luôn hả? Đúng ạ. On the other hand, cả một cụm. Is equal to, however. Nó dùng y hệt however luôn. Dùng ở giữa câu, dùng ở đầu câu đều được.
Giống như Miss nói là một cái tay khác đúng không ạ? Có nghĩa là ngược lại. However. Right. But however, anything goes for tourists. Ngược lại thì anything goes for tourists. What does it mean, Miss Nat? Anything goes. Oh. All right. Anything Cái gì goes đi here. cái tour hả? Tức là gì ạ? Với người bản xứ thì phải mặc quần áo giống như mình lúc nãy đúng không ạ? Áo dài này rồi nam các thứ phải như thế. Anything goes here means anything is acceptable. There's no rules. Không có quy tắc nào hết. Gì cũng được. Anything goes. Right. Vậy thì đây là một cái cụm nha. Mình có thể hiểu anything goes là tất cả đều chấp nhận được. Anything goes. Right. Ý ở đây là gì? Ở trên kia mặc quần áo đúng không ạ? Với người bản xứ thì cần phải mặc áo dài. Nhưng mà với những vị khách thì không cần. Anything goes. Có thể mặc shorts, t-shirts, sandals, flip-flops. All right, that's good, isn't it? So we can see the differences between foreigners, tourists, and the local people in Turkey, right? Now, what about the United States? Let's see. Read and listen. Wear more modest clothes. T-shirts and sandals or flip-flops are normal for both Turkish people and foreigners. The United States. United States weather in July differs by region. A good rule of thumb is to check an internet weather site to be sure. The dress code is generally liberal, so it's common in the warmer months for Americans of both sexes to wear t-shirts, shorts, and sandals or flip-flops on the street and in informal settings. But young people frequently wear some pretty wild clothes. The dress code, however, is definitely not anything goes in schools, formal restaurants, or religious institutions. There, more conservative clothes and shoes are appropriate, with women wearing skirts, dresses, or nice pants with a sweater or a blouse. But even in more formal places like offices, women never have to cover their arms. For men, in formal settings, a suit and tie or a nice shirt and a blazer are always appropriate. All right. So in the United States, a little bit different. In July differs by region. Cái từ differs này nó chính là lấy từ cái từ different, khác biệt. Right. Vậy thì differs ở đây nghĩa là gì vậy Miss Nat? What is it? Việc. Yep. All right. Khác biệt nhưng mà ở đây là verb nha. Động từ. Right. Vậy thì ở mỗi nơi, ở mỗi vùng miền đúng không ạ? Vào tháng 7 thì thời tiết sẽ khác nhau. Differs by region. Right? Region ở đây mình có thể hiểu là area. Vùng miền. All right. A good rule of thumb. Thumb. Right. Thumb là ngón gì ạ? Ngón cái. A good rule of thumb is to check an internet website to be sure. Right. So, Mr. Nat, can you guess a good rule of thumb? Một cái điều mà chúng ta luôn luôn làm trước khi đi đến một cái vùng nào đó, đấy là chúng ta sẽ check xem cái thời tiết ở đó như thế nào. Alright, so a good rule of thumb is an idea that everyone think is true or good idea to do. Yep. Alright. Vậy thì giống như là gì ạ? Một cái điều mọi người thường làm, a good rule of thumb. Right? Is to check the website. Thông lệ, điều thường lệ.
And also the dress code here is very different. Cái quy tắc ăn mặc ở đây thì rất là khác. Is generally liberal. Đấy. Và người ta cũng giải thích một chút đấy là liberal như thế nào. Đấy. Đúng ạ, đoạn này là nói về liberal nha. Tiếp theo này, nói về cái đoạn tiếp theo. However, nó giống từ gì chúng ta vừa gặp ở trên vậy xem nào. However. On the other hand, mình thấy cách dùng của nó y hệt như vậy nha, nào, đứng giữa câu này, giữa hai dấu phẩy. Right. But it's definitely not anything goes in schools, formal restaurants, or religious institutions. Vậy thì ở một số những cái địa điểm chúng ta vừa kể thì not anything goes. Đấy, không phải là cái gì cũng chấp nhận được. Right? Religious institutions có nghĩa là những cái nơi mà thuộc về gì ạ? Tôn giáo. Religious institutions. Institution này có rất là nhiều nghĩa này nhỉ. Nó có thể có nghĩa là tổ chức. Mình có thể hiểu như vậy. Tổ chức tôn giáo. Religious institutions. Right? For example, church. Church cũng là religious institutions trong cái trường hợp này. Tổ chức tôn giáo. Yep. That's good. Right. Và đoạn cuối thì họ cũng chỉ kể là nếu như ở nơi này thì chúng ta phải mặc gì. Right. Vì vậy ở đây phải mặc more conservative clothes. Right. And we also discussed that for women, right? They have to wear shirts, dresses, night pants with sweater or blouse. Mình lại thấy blouse xuất hiện ở đây và chỉ cho nữ thôi nhỉ. But in formal places like office, women never have to cover their arms. Khác với Turkey đúng không ạ? Là không phải che tay. Alright, that's good. And for men, và cũng nói for men thì mặc gì? Alright, so we have United States and Turkey. That's good. Alright, you got everything up? Alright. Vậy... Oh, yes, Mizana, what is that? Nói Mỹ tự do hơn chút. Yeah. Oh, if you go to a formal setting like a restaurant, Mizana, is it okay to wear flip-flops? Yeah. Mình đừng gì kệ mình chứ. Nhưng mà giống như chỗ mà nhà thờ công cộng đồ tại nhà thờ thì phải nghiêm túc. Alright, yes. But maybe do you have to wear like long sleeves when you go to the church or any religious institutions? Bên này thì nhà thờ Mỹ thì nó mang nhiều khi nó mang quần đùi nữa. Nhưng nhà thờ nhà thờ Việt Nam thì cha không cho. Okay. So in America, more liberal. Yeah. Long dresses are okay, right, Miss Na? Yeah. Okay. Đừng có sát cánh quá. Okay, yes. So I think it also depends on the culture. Maybe in Vietnam, more conservative, right? Yeah. All right, that's good, Miss Na. But do you think that the liberal in America is good or bad? I just want to ask. I mean, in terms of clothing. Sometimes good, sometimes bad. Okay, yes. Right. What about the young people there, Miss Na? What about the clothes they're wearing? Is that too liberal, or you want it to be a little bit more conservative? What do you think? Thoải mái hơn chút. Okay. Giống như quần đùi, áo phông rồi vậy đó. Yeah. Oh, I think it's in Vietnam we kind of like more liberal right now, more than in the past. Yeah.
All right. So let's see the comprehension today. I have a few true or false questions, Miss Na. Pretty easy. Let's base on the reading and see. So my first question is appropriate to wear shorts in Turkish mosque? Is that true or false, Miss Na? Oh. Yep. All right. This one easy. Number 2, Miss Na, can you help me to read it? The red coat for tourists is pretty liberal Liberal. Mhm. on Turkey beach. Bitches. Yep. Yes, Mhm. yes, That's true. good. True. And number 3? Clothing custom in Turkey are anything go for everyone. Clothing custom. All right. Now let's check the reading, Miss Na. Clothing custom are anything goes for everyone. So the key word here, Miss Na, is for everyone. Is it anything goes for anyone? Yeah, anything go for tourists. All right. So is it true or false statement, Miss Na? For Yes, false. All right. So it's not anything goes for everyone. It should be anything goes for what, Miss Na? tourists. Yes. All right. Only for tourists. Because they said that Turkish local people, they often wear modest clothes. All right. Opposite to the tourist, anything goes. Yeah. All right. That's good, Miss Na. Next one we will have, let's see. All right, number 4, Miss Na, can you help me to read it? The United States is very conservative about clothes. Conservative, isn't it? Conservative. No. No, right? False. False. That's good. Because they said what, Miss Na? The Generally liberal. So the dress code is generally liberal, right? So you don't need to wear conservative clothes. That's good. All right. Number 5, Miss Na. is appropriate Appropriate. appropriate for young American to wear clothes in reasonable in Miss Na. Why clothes? white clothes Religious. religious Institutions. institution. Yep. Cái từ này đọc như thế nào viết như thế nha. Institutions. All right. So appropriate for young people to wear white clothes. White có nghĩa là mặc những cái bộ quần áo mà nó khá là phóng khoáng và rất là táo bạo. Mình có thể dịch là táo bạo. Bởi vì white á, nếu mà trong trường hợp mình hay sử dụng là wild animals, là động vật hoang dã đấy ạ. Đấy. So why here mình có thể hiểu là kiểu táo bạo một chút. So it's appropriate for them to wear white clothes in religious institutions, isn't it? No. Yep. No, right.
right? Because they said that even though the dress code is liberal, but more conservative clothes or shoes are appropriate, especially in religious institutions, right? So not anything goes. All right, is that okay, Miss Nat? All right, and last one, number 6. All right, can you read it, Miss Nat? Flip-flops. Flip-flop are in appropriate Inappropriate. Yep. inappropriate informal restaurant in the United States. Ah, All right, we can come back to see. false. I don't think so. All right. Now, based on the reading, is it true or false, Mina? Inappropriate informal restaurant. Is it true or false? Formal restaurant. Right? What do you think, Miss Na? These flip-flops are inappropriate. Not appropriate, Miss Na. Inappropriate. In In means opposite of appropriate. không phù hợp. Yes. All right, so what do you think? Is it true or false? Informal như hồi vậy đó. Không trang trọng, không phù hợp. Yes. All right, so this is true, right? Bởi vì người ta nói là gì ạ? The dress code, not anything goes in formal restaurant. So that means that it's inappropriate to wear flip-flops. Đúng không ạ? Không có trang trọng. Vậy ở đây sẽ là ngược lại rồi. Yep, that's good, isn't it? All right. So let's move on a little bit to our discussion. Now, listen up. Let's pretend that you are going on a trip to New York in June. And then the weather is warm and hot during the day and cool at night. Right? Just imagine that. The weather is hot during the day and cool at night. You want to go to a nice restaurant and visit many places and parks. So let's plan your clothes for 1 week visit. Yeah. So, listen, now tell me, when you visit New York, for example, in June, what are you gonna wear, and what are you gonna pack for a week visit? So, for example, for me, Miss Ina, I can say that I'm taking 2 or 3 pairs of shorts because it's hot. It's really warm in the summer, and it's okay to wear casual clothes in New York. All right, so what about you, Miss Ina? What are you gonna bring with you? Short and t-shirt and dress. All right, so you can say, I'm taking what, Miss Nat? I'm taking 2 or 3 pair of shorts and t-shirts. That's good. All right. And 2 Two two dresses. But they said that it's cool and maybe a little bit cold at night. So what do you want to bring with you?
just in case it's cold at night. Jacket. A jacket. Mhm. What about a green breaker, Miss Anna? Green breaker. Windbreaker có nghĩa là gì quên rồi ta? Wind, like windy. So green breaker, áo gì đấy ạ? Đó. Yes, áo gió, right? A green breaker. Do you want to bring it with you? No. No. Oh, why is that, Miss Anna? I thought it's gonna be cool. Like áo giả vest hả? Áo giả vest là gì? A blazer. Blazer. Okay, you're gonna bring a blazer with you. Okay. Oh, actually, it's good, Miss Anna, because you can wear a blazer in the restaurant. Yeah. Yeah, that's good. What about shoes? What kind of shoes do you bring with you? Flat shoe. Mm-hmm. Okay. Because you're gonna visit restaurant too, so maybe shoes and flip-flops during the day. Yeah. Oh, actually, do you like wearing flip-flops, Miss Anna? Do you like them It's summer. in summer? Yeah. Oh, actually, it's just my personal taste. I don't usually wear flip-flops, even on summer, during summer. Like flip flop với lại sandal với lại flat shoe. No tennis shoe. I don't like tennis shoe. Okay. You like it. Oh, that's fine. Mhm. It's actually based on personal taste. Oh, do you gonna bring high heels with you in case you want to go to a formal restaurant? I don't think so. No? Oh, right. A bit inconvenient, right? Yeah. Mà cái gì thoải mái thì đi chứ. Yeah, that's true. Especially when you go on a trip. Mhm. Yeah. All right, that's good, isn't it? So that is our own thinking. So let's come back to the reading. So what do you think are the main differences in the dress code of Turkey and United States, Basina? The main differences. Turkey men and women have covered in neck and arms, something like that. That's good. But the United States, when they go work, the woman they don't have to cover the arm. Oh, yep. All right. So that is the difference. What about something that in common, Basina? In common. Common. In common means something that they have the same, like they have the same dress code in some places. I think they can wear flip flop in the pictures, something like that. Yeah, that's good, Miss Na. Yeah. Right. And actually, like we said, in Turkey, if you visit a mosque, right, or maybe somewhere formal, and in the United States, you visit somewhere like formal restaurant or in religious institutions, you have to wear some conservative clothes, right? All right, so maybe that is something in common. Is that good, Miss Annette? Yeah. All right, that's easy. Okay. So now let's move on to the next one. All right, this one easy. So, for example, in Turkish mosque, male travelers should keep their shoulders, head, or knees covered. Miss Annette, do you remember? Knees. All right. It's okay to wear what to the beach in Turkey? T-shirt and shorts. T-shirts and shorts. Okay. Which part said that, Miss Annette? Anything go for tour?
All right. Anything goes for tourists. True. Short t-shirt and shoulder. Okay. Yeah. Actually, all of them are okay. But maybe not a too revealing bathing suit. Okay. In the United States, Miss Na, is something for men to wear suits in formal meetings. Formal meeting. I think so. All right. So, for example, we can say is appropriate. Is it appropriate for them to wear, Miss Na? Appropriate. Mình có thể chọn nhiều hơn một đáp án nha. Yeah. Is it inappropriate for them to wear? Yes, I think so. All right. Is it okay for them to wear? Yeah. All right. But is it inappropriate for them to wear? Ngược lại. Yeah. Inappropriate là ngược lại nha. No. Yep, no. Right. So is appropriate and is okay for men to wear. Right. Ý ở đây nếu mà mình dùng inappropriate nha, mình sẽ hiểu là nó không phù hợp để trong đàn ông mặc suit ở trong những buổi họp trang trọng, đúng không ạ? Thì có nghĩa là đang ngược lại mất rồi. So only A and B. Đó. All right, you got it, Miss Nat? Yeah. Okay. People in the US may wear what to the office? Suit. Okay. Of course, a suit. What about a sweater, Miss Nina? Is it okay to wear sweater? If the weather cold. Yeah. All right. I also think that's too, because they said that a sweater or a blouse is okay for women too, and even for men. All right, that was easy, Miss Nina. All right, so let's see. What's about your personal dress code? So, Miss Nat, can you help me to check the agree and disagree one? The first one is appropriate for men to wear shorts on the street. Do you agree with this or disagree? Appropriate. Phù hợp. Oh, no. Inappropriate, Miss Na. This one. Sorry, appropriate. Phù hợp. Yes. Okay, yeah. Cái này là tùy cái quan điểm mình mới nha. Okay. Is inappropriate for women to wear shorts on the street. Không phù hợp cho woman wear. Không có đúng. Nam nữ tự do mà. All right, so you disagree with this one, right? Disagree? Yeah. Is appropriate for men to wear sandals in an office? No, không phù hợp. So, disagree? Is important for men to wear ties in an office? Yes. Okay, so important. This is not inappropriate or appropriate, but not, this is important, right? Không quan trọng là nhỉ? Không quan trọng. Quan trọng hoặc không quan trọng, yeah. Is inappropriate for men to wear sleeveless t-shirts in a restaurant? Yeah. All right, agree. Mm-hmm. And appropriate for women to wear short skirt or shorts in a religious institution?
nó quan trọng. Yes. Okay. Oh, mean it's appropriate that it's okay to wear short skirt or shorts. No. All right. Yeah, disagree, right? I think you're gonna disagree with this. Yeah, this. All right. So overall, Miss Ina, how do you rate yourself from these three levels: conservative, liberal, or anything goes? Yeah, you just rate yourself. What do you think of yourself? Liberal. Anything go. Anything goes. Okay, that's good. All right, so I think you're quite liberal with the clothing, right? Just as long as it's okay to wear. Depend where you go. All right, depends. Yep, that's great. So let's discuss a little bit more about it. Now, for example, I have some settings here in office, in restaurant, in casual social setting, or in religious institution. On each occasion, Ms. Na, what do you think that we need to have do and don'ts for clothing? Right. So with a partner, write some clothing do and don'ts for visitor in your country, right? Do you want it to apply for men or women? It's up to you. Right. So let's take the case in America, Ms. Na. In America. So in offices, what are some do and don'ts when somebody visit America, Ms. Na? In the office, they Yep. don't wear the flip-flop. All right, so don't wear flip-flops. Yeah, what else? Does it really important for like men to wear suits in offices, Ms. Na? Depend where they work. Có All right, nhiều depends. có nhiều công việc người ta phải mang suit, mà có nhiều công việc người ta không cần phải mang. Okay, so it's as long as it's appropriate with the workplace. Yeah. Yep, that's good. But like you said, no flip-flops. And I don't think that is a good And short custom either. to wear. And shorts. Yeah. T-shirts. Are t-shirts okay? T-shirt, áo phông hả? Maybe Yeah. depends, right? But they can give the jean or some long. Yeah, I got what you mean. Yes. Maybe if you work in a kind of casual companies like IT company, you don't need to meet the customer, maybe. Yeah, that's be good. What about do and don'ts in formal restaurants now? The formal one. Trang trọng hả? Yep. Formal hả? Formal là để phải mang suit với mang red đó. Suit and dresses. Okay. What else that different? For example, in Vietnam, of course, nobody gonna wear flip-flops into formal restaurants. It's kind of weird, right? Yeah, And no. I don't think they wear shorts either. No. I think mostly dresses or long pants. Long What pants. about in America? Long pants? Yeah, có những nhà hàng là mình phải mang áo đồ vest với lại dress. Oh, you have to, Miss Na. You must to. Yeah. Tùy nhà hàng. Okay. I also heard that some restaurant requires you to put on a jacket.
Dạ, nhưng mà đa số nhà hàng kiểu đó là mình phải book, mình phải đặt Okay. bàn, nhưng mà mình không muốn mang áo quần kiểu đó thì mình đừng có tới nhà hàng đó thôi. Yep, you have to be prepared, right? Mm-hmm. Right. But I think they are quite like a fancy restaurant, right, Vicina? I think so. Yep. All right. What about in casual social settings? Okay, so social setting. Like Là in cái gì? normal life, normal settings. What are some don'ts? I think do's is quite easy because it's casual. What about some clothing don'ts that you cannot wear? Casual setting. Casual. Cái nghĩ là gì hả? Casual social settings là những cái hoàn cảnh mà thông thường ấy ạ. So for example, you hang out with your friends, you go to the park or the supermarket. Casual social settings. Setting ở đây mình có thể hiểu là những cái tình huống hoặc là những cái hoàn cảnh mà mình thường hay làm hàng ngày ấy ạ. Like you go to the supermarket, casual social settings. Yep. They can wear anything. Anything. All right, that's Yeah. good. Oh, is there anything that you cannot wear in those occasions, isn't it? Like you rarely see somebody wears it. Kiểu mình hiếm thì thấy cái người đó mặc như thế ạ. In social setting, yeah. No. They can wear short, they can wear t-shirt, they can wear long, everything. Anything. That's good, that's good. Yeah. What about if they wear too revealing clothes? Is that okay, Miss Ina? Like in America? What it mean? Too revealing clothes? Like revealing? Oh. I'm sorry. Revealing. Cái đó là cái gì đó? Miss còn nhớ cái từ này không ạ? Hồi xưa mình có học một lần nha. Là quần áo mà nó hở ấy ạ. Too revealing clothes. Yeah. Like maybe too short, like tank top or something like that. Is that okay? They can wear. Yeah. Okay. That's good. And last one, in religious institutions, what are some do's and don'ts? Mang áo quần kín đáo. No short. No shorts, conservative clothes. Oh, that's good. Okay. So in the place or the area that you live in, Miss Na, do you have any like other than church, any temple or pagoda? No. No. All right. Oh, actually, I don't know, but do you have like pagoda or temple there? Because I'm not sure. Chùa hả? Yep. Do we have there too? Có, cũng cách đây 30 phút, nhưng không biết ở chỗ nào thôi. Okay. Because for example, when I travel abroad, I haven't traveled that far to the Western country, but the area near Vietnam, I do see temple and pagoda, Vietnamese temple actually. For example, in Thailand, not Thailand pagoda or temple, but Vietnamese temple in Thailand. So it's kind of cool to see that. Chùa ở Thái Lan hả? Yeah. Nhưng mà chùa Việt Nam ở Thái Lan mới là nha. Tức là người Ờ. trụ trì cũng là người Việt Nam và tên cũng là người Việt Nam và tất cả mọi thứ vẫn là Việt Nam, but in Thailand. Yeah. Còn ở Thái Lan thì cũng khá là nhiều pagoda và temple rồi, nhưng mà yeah, it's kind of cool. Buddha là Phật hả? Yes. Buddhist, Phật giáo. All right, that's good, isn't it? So like you said, anything goes actually, right? In casual social setting, but in formal settings, maybe a little bit different. Vậy thì Miss Na có thể dùng cái từ setting này nha.
cái dùng setting này khi mình muốn đến hoàn cảnh nào đó thì mình có thể dùng này. Ví dụ như casual settings là những hoàn cảnh thông thường. Nếu Miss đang muốn nói là những cái hoàn cảnh mà nó trang trọng như kiểu là đám cưới này, lễ tang này, hay là cái gì đó, dịp gì đó quan trọng thì mình có thể nói là formal settings. Mình có thể dùng cái từ này, settings. Setting là kiểu thiết lập, nhưng ở đây mình sẽ dịch là hoàn cảnh. Right. So it depends on the situation that you will mention about. All right, that's good, Miss Annette. So that is also the last lesson of Unit 8, right? And the next lesson, we will move on to Unit 9, another one, all right? Oh, and I think next week, Miss Annette, can we take the test next week? We still have the test number 2. Yeah. Yeah, it's been a long time. Em sợ là để lâu quá, Miss Annette sẽ quên mất các cái bài cũ ạ. Từ bài số 5 tới bài số 7 đúng không? Yes, we talk about technology, staying in shape, and Bữa eating habits, Miss Annette. Dạ hồi bữa có ôn rồi, có coi rồi, That's ôn good. lại. Yep. And also vacation, Miss Annette. Vacation. Vacation, holidays. Like talk about your trip or a vacation you used to go in the past, like that. Bài Alright, đó that's good. bài nè, vacation. Vacation, 7. yeah. Nó chính là cái unit trước, unit 7 đúng không ạ? Yeah. 5 Yeah. to 7. Right. Yeah. Mỗi unit mình chỉ có khoảng một câu thôi. That's easy. Only 6 questions, Miss Annette. Yeah. Đó. 5, Alright. 6, 7. Okay. 5, 6, 7, yes. All right. So do you have any other questions, Miss Annette? Nó hay lộn á, mấy cái từ mới phải coi thuộc này. Mấy cái từ hôm nay nó hơi gọi là dễ nhầm đúng không ạ? Bởi vì nó có Formal. formal, yeah. Và nó có 2 từ đối lập nhau. Miss Annette, chúng ta nhớ xem cái từ appropriate nha. Nó lại là một giống cái từ refrigerator hồi xưa đấy ạ. Pretty long, right? Appropriate. Appropriate. That's good. Nhìn phiên âm thì dễ đọc hơn, mà không có phiên âm thì khó. Yeah, for sure. Để chụp cái này lại. All right, that's good. Đọc cho khỏe. Okay. Thank you. All right, that's good. All right, so then I think I will still see you this Sunday. Friday. Oh yeah. No, This this Friday. Friday. This Friday. Yeah. Still, yeah, this Friday. All right, so see you on Friday, Miss Annette. I Yeah, forgot thank you. that this is gonna be next week. All right, so thank you, Miss Annette, and have a good night. You too. Thank you. Yeah.